Xin chào mọi người, lại là Quỳnh Vi đây. Đố các bạn biết tháng 6 có gì đặc biệt? Tháng 6 là tháng hành động vì môi trường vì có ngày 5 tháng 6 được Liên Hiệp Quốc lựa chọn là ngày môi trường thế giới bắt đầu từ năm 1972 cho đến nay. Cũng như nhiều việc là chúng ta không chỉ yêu mẹ mình trong ngày của mẹ thì việc bảo vệ môi trường cũng không phải là ngày 1, ngày 2, nó là cả một quá trình rất là lâu dài trong việc thay đổi lối sống. Và không biết các bạn nào ở đây biết đến lối sống Zero Waste không nhỉ? Đây là một cái lối sống khuyến khích việc bạn tái chế lại vòng đời của các sản phẩm mình đã sử dụng. Mục tiêu là sẽ không có rác thải cho ra bãi rác, lò đốt hoặc là biển cả. Hiện tại trên thế giới chỉ có 9% nhựa được thực sự tái chế mà thôi, số còn lại được đổ ra biển cả. Wow, thật là một con số rất là đáng sợ đúng không? Và theo các nhà khoa học thì đến năm 2050 thì số lượng rác ở biển sẽ nhiều hơn số lượng cá. Chúng ta không thể nào thay đổi thế giới như là việc Thanos búng tay một cái đúng không? Nhưng chúng ta có thể yêu thương biển cả về thế giới bằng cách là thay đổi những cái thói quen sinh hoạt rất là nho nhỏ. Và trong video ngày hôm nay thì Vi sẽ review cho các bạn những sản phẩm làm đẹp và chăm sóc cơ thể rất là thân thiện với môi trường. Và biết đâu xem xong video clip các bạn sẽ đi mua liền đó. Và trước khi bắt đầu đừng quên subscribe kênh YouTube channel của Happy Skin để tham gia giveaway nha. Chúng ta sẽ cùng nhau đi từ đầu đến chân nha. Một sản phẩm mà gần đây Vi rất là thích đó chính là khăn mặt tẩy trang. Và Vi đã từng làm một video clip lần đầu trải nghiệm khăn mặt tẩy trang. Bạn nào chưa xem thì hãy xem lại nha. Thật sự Vi là một người rất thích sử dụng micellar water. Kéo theo là mỗi ngày sẽ thải ra môi trường từ 5 đến 6 miếng bông cô tông. Chưa kể là giữa ngày mình còn dùng để lau lại xịt khoáng nữa. Thật sự rất là nhiều bông cô tông luôn. Và từ ngày mà có khăn mặt tẩy trang thì Vi không sử dụng đến bông cô tông nữa. Rất là bảo vệ môi trường, rất là thích luôn. Điều đặc biệt làm nên khả năng của em này chính là nằm ở chất liệu vải flannel. Thần kỳ ở chỗ là các sợi vải rất dày, mịn và dài khoảng 0,5 cm, giúp tạo nên diện tích tiếp xúc trên da nhiều hơn. Những sợi vải dày được kết bằng số lượng lớn các sợi vải nhỏ. Với cấu tạo này sẽ giúp cho việc tẩy trang dễ dàng hơn. Cách sử dụng khăn mặt tẩy trang thì cũng rất là đơn giản. Các bạn chỉ cần nhúng vào nước ấm vắt nhẹ và lau lên những vùng cần làm sạch. Một chiếc khăn tẩy trang như thế này các bạn có thể sử dụng từ 300 đến 400 lần. Tính ra là hơn 1 năm, rất là tiết kiệm so với việc sử dụng nước tẩy trang hoặc là bông cô tông đúng không? Và đặc biệt rất là bảo vệ môi trường vì bạn không hề thải ra môi trường chai nhựa hoặc là bông cô tông nữa. Và bạn này thì cực kỳ thích hợp cho những bạn chỉ sử dụng cái chống nắng hay là make up nhẹ nhàng. Và với mức giá là tầm 700.000 tùy hãng thì Vi thấy đây là một sự đầu tư rất là xứng đáng. Sản phẩm thứ hai trong danh sách ngày hôm nay chính là bàn chải tre. Và trên tay Vi là chiếc bàn chải mà Vi mua với giá là 88.000 đã được giảm giá. Trước đây thì Vi cũng đã dùng qua bàn chải tre rồi nè. Tuy nhiên Vi không thích sản phẩm đó lắm vì nó được làm bằng lông động vật. Thứ nhất là ảnh hưởng tới động vật nè. Thứ hai là cái lông nó rất là cứng, dễ tổn thương cho răng. Còn sản phẩm này thì được làm bằng ni lông nha khoa, không có chứa BPA, được các nha sĩ rất là tin dùng. Cán bàn chải được làm bằng tre mọc tự nhiên với thiết kế giúp cầm gọn, chắc và thoải mái trong lòng bàn tay. Cái bàn chải được làm từ một thanh tre, khác với các loại cán tròn cần ghép nhiều thanh tre lại với nhau và qua nhiều công đoạn xử lý hơn. Tre là một loại cây mọc rất là nhanh mà không cần thuốc trừ sâu, do đó đây là một loại vật liệu rất là thân thiện với môi trường và không gây tổn hại đến môi trường. Chắc là nhiều bạn vẫn còn lăn tăn một chút xíu về thành phần ni lông trong bàn chải này. Tuy nhiên ni lông 6 trong sản phẩm này sẽ có khả năng phân hủy nhanh hơn các loại ni lông khác rất là nhiều. Khi sử dụng thì Vi thấy lông bàn chải không quá cứng cũng không quá mềm, có phần thân uốn cong như thế này nè, rất là dễ cầm nắm. Và khi sử dụng xong các bạn nhớ là bảo quản ở nơi khô ráo để tránh bị ẩm mốc nha. Vi sẽ không thường để trong phòng tắm đâu mà sẽ để vào một cái ly nhỏ và cho vào phòng ngủ thì sẽ giúp là bảo quản được dễ dàng hơn. Sản phẩm thứ ba chính là bông tắm sơ mướp. Đây là một phương pháp làm sạch cơ thể mà các bà và các mẹ của chúng ta đã áp dụng từ rất lâu. Sơ mướp được lấy từ những trái mướp mịn đẹp với kết cấu sợi đan xen tự nhiên. Sơ mướp có tác dụng massage cho cơ thể một cách nhẹ nhàng, loại bỏ tế bào chết, thúc đẩy tái tạo collagen, giúp cho làn da sạch mịn, đầy sức sống. Cách sử dụng bàn này thì cũng rất là đơn giản như là bông tắm bình thường thôi. Đầu tiên là các bạn sẽ làm ướt sơ mướp để cho sơ mướp được mềm ra nè. Sau đó là cho một chút sữa tắm vào và massage nhẹ nhàng trên cơ thể. Tập trung ở những vùng thô ráp như là cùi chỏ hoặc là đầu gối nha. Và khi sử dụng bông tắm sơ mướp thì bạn nhớ là phải bảo quản ở những nơi khô ráo, nên tìm một cái móc và treo lên để tránh tình trạng bị ẩm mốc nha. Thật lòng mà nói, khi sử dụng bông tắm sơ mướp thì Vi cảm thấy không thích cho lắm. Dù là Vi có nhẹ nhàng như thế nào thì vẫn cảm thấy là da mình bị rát và rất là khó chịu vì điều đó. Nhưng nếu mà bạn vẫn thích sử dụng bông tắm sơ mướp thì nên là sử dụng ở những cái vùng da sần sùi và thô ráp thôi. Và nhớ là phải thay bông tắm sơ mướp 1 tháng 1 lần để tránh sinh khuẩn nha.
Nếu bạn nào thích uống cà phê thì có thể tận dụng bã cà phê để làm một sản phẩm tẩy tế bào chất DIY vừa an toàn, tiết kiệm lại rất là thân thiện với môi trường vì không thải ra biển những hạt vi nhựa. Cách làm thì cũng rất là đơn giản, các bạn chỉ cần trộn bã cà phê với sữa tươi không đường thành một hỗn hợp sền sệt vừa đủ, sau đó là massage nhẹ nhàng trên da ướt. Một tuần thì thực hiện từ 2 đến 3 lần là đủ. Sau khi tẩy da chết bằng bã cà phê thì Vi thường tắm lại bằng một loại sữa tắm thật là dịu nhẹ. Vì khi mà rang cà phê người ta thường cho bơ vào và cái bơ đó sẽ rất là dễ gây bít tắc vào chân lông của chúng ta. Và sau khi mà tắm xong rồi các bạn hãy nhớ là bôi thêm một lớp body lotion và đi ngủ nha. Vi luôn băn khoăn khi nhìn vào đống chai lọ mà mình đã sử dụng hết hàng tháng, dầu gội, dầu xả rồi sữa tắm rất là nhiều luôn. Và giải pháp gần đây của Vi là sử dụng xà bông cục thay thế cho sữa tắm. Em xà bông này Vi đang dùng thì có mùi xả chanh rất là thích luôn. Không biết bạn nào cũng thích mùi xả chanh như Vi không ha? Sau một ngày dài mà chúng ta đi làm về được tắm mùi xả chanh như thế này thì cảm thấy cực kỳ là thư giãn. Phôi của em xà phòng này được làm từ dầu cọ, dầu dừa, có chứa mật ong, nước giếng sao xa, bột nghệ và tinh dầu xả chanh, tạo nên một màu vàng nghệ rất là đặc trưng. Vì đây là một sản phẩm hoàn toàn từ thiên nhiên, không có các chất hoạt động bề mặt hóa học, nên khi sử dụng các bạn sẽ thấy nó rất là ít bọt. Và người Vi nghĩ đây là một điểm sẽ khiến cho những bạn mà chưa sử dụng sản phẩm thiên nhiên quen cảm thấy hơi khó chịu một chút xíu. Nhưng mà Vi thấy tuy là sản phẩm này ít bọt nhưng mà bọt rất là mịn và dàn trải đều trên da. Khi mới sử dụng thì Vi rất là hay làm rớt cái cục xà phòng này vì nó quá trơn và to. Vi nghĩ là bạn nên cắt nhỏ ra để sử dụng thì sẽ dễ dàng hơn. Và sau khi sử dụng xong thì Vi thấy da của mình không quá mềm mại như các sản phẩm sữa tắm khác, nhưng mà cũng không hề khô một chút xíu nào. Và các bạn chỉ cần bôi lotion nữa là cũng đủ ẩm rồi. Ngoài công dụng làm sạch thì Vi còn tận dụng em này theo hướng dẫn của hãng là để làm thơm tha phòng ngủ. Các bạn chỉ cần để cái viên xà phòng khô như thế này và một chiếc chén nhỏ và đưa vào phòng ngủ thì phòng của các bạn sẽ có mùi xả chanh rất là dễ chịu. Một viên xà phòng như thế này có giá là 70.000 thì Vi nghĩ là Vi sẽ mua lại để làm quà tặng cho người thân và cho chính bản thân mình. Sản phẩm cuối cùng dành riêng cho chị em phụ nữ đó chính là cốc Nguyệt Sang. Và theo thống kê thì một đời người phụ nữ sẽ thải ra môi trường hơn 10.000 chiếc băng vệ sinh. Trên TV là cốc Nguyệt Sang của Linkup, chị em My đã từng làm một video để nói về thông tin cũng như là chia sẻ cách sử dụng về Linkup rồi. Nên nếu mà bạn nào chưa xem thì hãy tìm và xem lại ngay nha. Nguyệt Sang Linkup được làm từ 100% silicon y tế tại Mỹ, chất lượng cao, an toàn tuyệt đối khi đưa vào trong cơ thể và có thể tái sử dụng trong vòng 3 năm mà không cần mua mới thay thế. Đối với nhiều bạn nữ thì việc sử dụng cốc Nguyệt Sang thật sự là một cuộc cách mạng trong chu kỳ kinh nguyệt vì giúp bạn cảm thấy thoải mái và tự tin hơn rất là nhiều. Đặc biệt là cực kỳ kinh tế và bảo vệ môi trường. Một chiếc cốc như thế này các bạn có thể sử dụng trong vòng 3 năm mà không cần mua mới. Có một điểm lưu ý nho nhỏ là bạn theo cá nhân Vi thôi thì bạn không nên sử dụng cốc Nguyệt Sang vào những ngày cuối chu kỳ vì lúc này thì kinh nguyệt không ra nhiều nữa và vùng đó của mình nó khá là khô. Việc đưa cốc Nguyệt Sang ra vào sẽ cảm thấy hơi khó chịu. Những ngày này bạn nên sử dụng băng vệ sinh để cảm thấy thoải mái hơn ha. Không biết là bạn nào ở đây đã đọc bài báo về ngành công nghiệp giao thức ăn nhanh tại Trung Quốc đã nhấn chìm đất nước này trong biển rác hay chưa? Cá nhân Vi nghĩ thì sự tiện lợi của chúng ta đang được đánh đổi bằng môi trường, nhưng mà chúng ta cũng không thể nào ép mình sống một cách kham khổ như thời bao cấp được. Nhưng mà bạn có thể lựa chọn những sản phẩm vừa thân thiện với môi trường và vừa chăm sóc chúng ta tốt như là những sản phẩm mà Vi vừa review. Để hưởng ứng tháng môi trường trong tháng 6 này, khi bạn mua hóa đơn từ 500.000 tại Skin Store hoặc là sử dụng dịch vụ từ 500.000 tại Happy Skin Medical Spa thì sẽ nhận ngay một chiếc túi xinh xắn như thế này để có thể mang đi học, đi làm hoặc đi chơi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến hết video clip này. Tạm biệt và hẹn gặp lại.